Vân Lam. Tần thiếu, lần này tập đoàn Thiên Xu đến Lạc Thành mở chi nhánh rồi. Tôi biết. Tần Thương, chủ tịch tập đoàn Tần Thị, nếu như có thể hợp tác với tập đoàn Thiên Xu, Tần gia tôi lại có thể lên một tầng cao mới. Giữa thanh thiên bạch nhật, ai còn dám ở Lạc Thành tế điện Tiêu gia? Mày là ai? Tôi tế điện người nhà, có liên quan gì đến anh? Thì ra là Tiêu gia Dương Nghiệt. Ở đây đều là người nhà của mày. Không được. Bây giờ Lam Lam còn thế nào chưa rõ, không thể hành động thiếu suy nghĩ. Chỉ dựa vào mày, một nhân vật nhỏ không có tiếng tăm gì, cũng muốn động thủ. Chứng cứ? Tiểu tử, tao nói cho mày biết, bây giờ Tần gia mới là trời ở Lạc Thành này. Nói hết chuyện Tiêu gia gặp nạn ra đi, nếu không tao sẽ cho mày biết tay. Thằng khốn nạn, mày dám đánh tao, mày tới số rồi. Tao không tha cho mày. Chiến, Tiêu tiên sinh, bên Diệp tiểu thư có tin tức rồi. Coi như các người may mắn. Tần thiếu, bọn họ hình như đang dò hỏi tin tức về Diệp Vân Lam. Chuyện này chắc chắn có liên quan đến cô ta. Về nhà, xử lý cô ta. Dùng Diệp Vân Lam đổi lấy sự hợp tác của Tần gia. Vương Hạo, chủ tịch tập đoàn Vương Thị, vụ làm ăn này không lỗ. Mày thì là cái thá gì? Diệp Vân Lam không ở đây, mày mau cút đi cho khuất mắt. Ra ngoài lăn lộn được vài năm, vẫn cái bộ dạng nghèo hèn này. Tao mà là mày, đã sớm tìm chỗ chôn mình rồi. Đây là cái mà chúng mày nói là không có ở đây hả? Thằng kia, đây là nhà của tao. Mày tưởng tao không dám động vào mày chắc? Nếu mày dám làm càn, tao sẽ đánh gãy chân mày. Vậy thì thử xem. Kệ nó đi. Tao muốn xem Diệp Vân Lam có chọn một thằng phế vật như nó không. Vân Lam. Tiêu Minh. Vân Lam, anh còn tới đây làm gì? Anh đến cả một bức thư cũng không gửi về lấy một lần. Trong mắt anh còn có em không? Còn có cái nhà này không? Em. Anh đi đi. Chuyện của Tiêu gia và mẹ, anh cho em một lời giải thích. Giải thích? Anh lấy cái gì để giải thích cho em? Bảo vật của Tiêu gia bị cướp đi rồi, mẹ cũng không thấy đâu nữa. 3 năm rồi, anh còn không bằng trước kia. Tiền, quyền, tài, anh có cái gì? Bảo vật Tiêu gia ở. Bảo vật? Em không muốn nghe. Anh đi đi. Tiêu Minh, tại sao anh cứ phải đợi đến khi mọi chuyện đã xảy ra anh mới chịu về chứ? Em không thể tha thứ cho anh, càng không thể tha thứ cho bản thân, vì đã làm lạc mất mẹ. Cái bảo vật của Tiêu gia đó chính là cục than nóng bỏng tay đấy. Sao mày biết Tiêu gia tao có bảo vật? Tần Thương, chuyện Tiêu gia bị diệt tộc có phải do Tần gia các người làm không? Phải thì sao? Không phải thì sao? Mày chỉ là một thằng ăn mày hôi hám, có tư cách gì mà hỏi tao? Thằng phế vật như mày không thể để Vân Lam sống lại những ngày tháng tốt đẹp sao? Cứ phải chen ngang vào làm gì? Ngày tao và cô ấy đại hôn, các nhân vật nổi tiếng trong giới đều sẽ đến. Tao nghĩ mày nên đến xem. Đến lúc đó tao sẽ chừa cho mày một vị trí chó giữ cửa.
Mày chờ đấy cho tao. Đã như vậy, hắn không muốn nói ra tung tích bảo vật, vậy thì tao giúp hắn một tay. Hắn ta vẫn là bướng bỉnh như mẹ hắn. 2 năm trước, Tần Thương, tại sao cậu lại hãm hại Tiêu gia tôi? Nói ra tung tích bảo vật, tôi tha cho bà. Tôi sẽ không đâu. Sương tổng, đợi một chút, Tần thiếu gia sẽ đến để chào hỏi ngài. Tiêu Minh, tuy mày không đưa tiền mừng, nhưng tao vẫn tặng mày một món quà đáp lễ. Hy vọng sau khi mày xem xong, có thể nói cho tao biết bảo vật của Tiêu gia ở đâu. Xem như tiền mừng vậy. Tần Thương, chuyện tiêu diệt Tiêu gia là do mày làm. Hôm nay tao muốn cả nhà họ Tần chôn cùng. Tiêu Sương. Dạ. Bắt chúng cho tôi. Dám gọi thẳng tên Sương tổng. Mày sống chán rồi hả? Đúng vậy. Cái loại thép diêu như mày dám sỉ nhục chiến thần Thiên Su như vậy, chán sống hả? Thiên Su chiến thần. Hóa ra Tiêu Minh mất tích 3 năm là đi. Cái gì? Chiến thần? Không thể nào. Cái tên ngay cả nhà bị diệt cũng không biết, có thể là chiến thần sao? Sương tổng, có phải ngài nhầm lẫn gì không? Sương tổng, ngài chắc chắn không nhầm chứ? Cái bộ dạng nghèo kiết xác này của hắn có nửa xu quan hệ gì với chiến thần? Cậu... Trước mắt tuyệt đối không thể chỉ dựa vào lời nói một phía của Tần Thương mà đoán định sinh tử của mẹ mình. Phải cẩn thận mới được. Anh ta không phải là chiến thần Thiên Su thì sao? Tiêu thiếu gia, anh ấy đã từng cứu tôi một mạng. Cậu dám sỉ nhục anh ấy? Sương tổng, ngài bớt giận. Là tôi thiển cận nên mới đắc tội Tiêu thiếu gia. Mong ngài đại nhân đại lượng. Sương tổng, ngài có lòng khoan dung, đừng chấp nhặt với chúng tôi. Xin lỗi Tiêu thiếu gia, nếu không thì tôi không ngại khiến cho Tần gia các người phá sản đâu. Chuyện này gì nữa? Không hiểu lời Sương tổng nói sao? Tiêu thiếu. Tiêu Minh, mày không biết lớn nhỏ. Cút. Tiêu thiếu, tôi thấy cậu nóng tính ghê. Hay là tiểu đệ dẫn cậu đi hạ hỏa? Nói, cái áo dính máu này từ đâu ra? Cái này là người khác gửi tới. Còn những thứ khác tôi thật sự không biết. Không biết. Nếu tao mà điều tra ra có liên quan đến mày, tao sẽ không tha cho mày đâu. Vân Lam, đi theo anh. Chuyện là như vậy đó. Lúc anh rời khỏi cục diện, Vương Hạo dùng khoản nợ trước đây của chúng ta để uy hiếp, bắt em phải giao toàn bộ sản nghiệp Diệp gia cho hắn để trừ nợ. Sau đó thì chiếm đoạt luôn, không trả lại sản nghiệp Diệp gia. Hắn thân là cậu anh, vậy mà lại cướp sản nghiệp của người nhà. Sau đó Tần Thương xuất hiện, lấy danh nghĩa giúp em trả nợ, để thao túng tập đoàn Diệp thị. Sau đó thì xảy ra một loạt chuyện như vậy. Em yên tâm, những gì em đã mất trong những năm này, anh sẽ giúp em lấy lại hết. Không, dù có nhiều tiền đến đâu, cũng không thể đổi lại được mẹ. Tiêu Minh, em không trách anh. Em chỉ hận bản thân mình không có năng lực bảo vệ tốt cho mẹ. Anh cầm số tiền này, rời khỏi Lạc Thành đi.
Chuyện hôm nay ầm ĩ như vậy, Tần Thương sẽ không tha cho anh đâu. Hiện vẫn chưa biết mẹ còn hay mất. Anh sẽ cố gắng hết sức tìm lại mẹ. Tần thiếu. Tiêu Minh trong 3 năm này, tư liệu hoàn toàn trống không. Không điều tra ra được gì cả. Chắc là đi đến nơi khác, lăn lộn vài năm thôi. Có điều, hắn ta quen biết Sương Tổng. Tôi thấy chúng ta vẫn là đừng nên đắc tội. Đồ hèn hạ. Bây giờ ông nhận thua, là ngay cả sản nghiệp Diệp gia, mày vẫn còn tên phế vật kia. Không sao, qua đêm nay, cô ta là người của ta. Không cần phải có bất cứ liên hệ gì với tên phế vật đó nữa. Chuyện hôn lễ lần trước bị trì hoãn, để tôi đi giúp ngài thu xếp trước. Cút. Tần Thương, ngươi chán sống rồi. Súc sinh. Tiểu tử Tiêu gia, mày muốn tạo phản hả? Hôm nay, nếu mày dám làm loạn, tao sẽ khiến Tiêu gia mày từ nay về sau biến mất hoàn toàn. Tiêu Minh, em tỉnh rồi, chúng ta đi thôi. Gây chuyện rồi muốn đi, đâu có dễ vậy. Thằng phế vật mày mở to mắt ra nhìn cho rõ. Đây là hợp đồng ta mua lại Tiêu gia đấy. Bây giờ chỉ cần một câu nói của tao, gia tộc mày sẽ bị diệt vong ngay lập tức. Dám đánh tao? Vương Hạo, Tiêu gia này không thể giữ lại được nữa rồi. Tiêu Minh, anh đi đi. Anh đến đây làm gì? Vẫn là cháu gái ta hiểu chuyện. Thằng nhãi danh mày còn không cút đi. Thật sự muốn Vương gia ta ra tay sao? Vương gia là cái thá gì? Mày là nhân vật lớn nào chứ? Vương gia động ngón tay là có thể nghiền nát mày rồi. Hôm nay tôi nhất định phải xem Vương thị một ngón tay nghiền nát tôi như thế nào. Sao? Tùy tiện lấy một tờ giấy rách. Hợp đồng thu mua tập đoàn Vương thị. Cái gì? Cái này không thể nào. Tiêu Minh, xem ra mấy năm nay mày lăn lộn bên ngoài, trí thông minh càng ngày càng thấp rồi. Làm giả hợp đồng là phải ngồi tù. Lâm tổng, đừng gọi tôi Vương Hạo. Cậu đã chọc vào người không nên chọc rồi. Kể từ hôm nay, cậu bị tập đoàn Vương thị khai trừ. Cái gì? Cái này, rốt cuộc mày đã làm gì vậy? Vẫn chưa sáng mắt hả? Trên hợp đồng đã ghi rất rõ ràng. Vân Lam, chúng ta đi. Nhưng đừng sợ. Nếu bọn họ còn làm loạn nữa, anh không ngại để Sương tổng dẹp bọn họ một mẻ luôn. Mày. The film was translated and narrated by M Media. Tần thiếu, giúp tôi với. Giúp ông? Ông còn có tác dụng gì? Còn giá trị lợi dụng sao? Tần thiếu, ngài cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Vậy Tiêu Sương đã đi đến bước đường này rồi. Không thể nào vì một thằng nhãi danh như vậy mà đắc tội với chúng ta đến mức không thể vãn hồi. Liên quan gì đến tôi? Tôi nói cho ông biết, trong vòng 1 ngày tôi không thấy được Diệp Vân Lam thì ông cút khỏi Lạc Thành. The film was translated and narrated by M Media.
Tiêu Minh, là do các người ép tôi. Chỉ cần có được cổ phần còn lại của Tiêu gia thì có thể hoàn toàn nắm giữ Tiêu gia. Bắt Diệp Vân Lam về. Chị ký hay không ký, em là em trai ruột của chị đó. Sao em có thể làm em trai ruột của chị? Tôi còn thấy mất mặt. Tôi nói cho chị biết, tôi không có thời gian lãng phí với chị. Hôm nay nếu không ký thì chị cứ chờ Diệp Vân Lam bị huấn luyện thành người hầu đi. Ký đi, nếu không thì tự gánh lấy hậu quả. Cái đồ già này cũng coi như còn chút giá trị. Vương Hạo, coi như chị cầu xin em, chuyện này qua rồi. Vân Lam, em còn yếu lắm, uống chút canh đi. Anh đừng lo cho em nữa. Tần Thương bọn họ mà báo thù thì hậu quả rất nghiêm trọng. Em tin anh đi, tất cả mọi chuyện anh sẽ sắp xếp ổn thỏa. Tiêu Minh, anh sắp xếp cái gì? Em biết quan hệ của anh và Sương Tổng rất tốt, nhưng cô ấy sẽ luôn giúp anh sao? Không đâu. Mẹ bây giờ còn chưa biết ra sao. Em không thể để anh cũng bị đe dọa. Chưa biết ra sao? Em biết những gì rồi? Không có gì. Bây giờ Tần gia đã leo lên được tập đoàn Thiên Su, thế lực như mặt trời ban trưa. Chỉ dựa vào chúng ta không đối phó được đâu. Có phải tôi mà theo hắn thì hắn sẽ không làm hại mẹ tôi và Tiêu Minh nữa không? Xem biểu hiện của mày. Được, tôi đi với các người. Tần thiếu, lần này tôi để người ở bên ngoài canh chừng, đảm bảo không ai đến phá hỏng chuyện của ngài đâu. Lần này làm tốt lắm, sau này cố gắng làm việc. Vâng, cảm ơn Tần thiếu. Qua đây, cởi quần áo ra giùm tôi. Nhanh lên. Mày là một tên lang thang, đến đây làm gì? Cút đi. Cho các người một cơ hội, đừng ép tôi động thủ. Tao muốn xem mày là một tên phế vật có bản lĩnh gì. Lên hết cho tao. Tiêu Minh, đừng làm loạn. Nếu như mày dám phá hỏng chuyện của Tần thiếu, tao lê ma lê mê. Tần Thương, mày chán sống. Mày còn dám đến? Hôm nay tao không tha cho mày. Nếu mày đã chán sống, tao sẽ chịu ý mày. Không muốn Tiêu gia diệt vong thì buông tao ra. Mày còn gì muốn nói không? Mày động thủ với tao, đừng hối hận đấy. Tiêu Minh, anh dừng tay cho em. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào mày là tên lang thang mất nhà. Mở to mắt của mày ra mà nhìn cho rõ. Tiêu gia sau này sẽ là của tao. Vương Yến, súc sinh. Mẹ tao đâu? Nói. Yên lặng chút đi. Mấy ngày nay không phải mày rất ngông cuồng sao? Tao nói cho mày biết, nếu bây giờ mày quỳ xuống cầu xin tao rồi tự phế bỏ hai tay, mày còn có cơ hội gặp mẹ mày một lần. Cậu đừng động vào anh ấy. Có gì thì động tôi này. 3 năm nay dù sao tôi cũng đã quen rồi. Vân Lam, em là người phụ nữ của anh, sao anh có thể hạ thủ với em được? Anh còn thương em không hết nữa là. Ngược lại là thằng nhóc mày vừa về Lạc Thành đã gây phiền phức cho tao.
Bây giờ mày trầu trời đi, tao có thể tha cho mẹ mày một mạng. Tần Thương, mày có tư cách gì ra lệnh cho tao? Mày là cái thá gì? Dám lớn tiếng với Tần Thiếu. Tần Thiếu ngay cả việc hợp tác của tập đoàn Thiên Xu đều đã thu xếp xong rồi. Coi lại mày xem, không một xu dính túi. Một thằng bần tiện hôi hám. Tập đoàn Thiên Xu là một con cá mập thương mại, anh không đối phó được đâu. Đi thôi. Vẫn là vợ tao hiểu chuyện. Còn không mau cút đi. Cầm số tiền này cút khỏi Lạc Thành, nếu không tao sẽ cho mày thăng thiên. Chút tiền này để làm tiền mai táng cho mày đi. Hơn nữa, tập đoàn Thiên Xu khi nào ký hợp đồng với Tần gia của mày vậy? Chuyện của chúng ta và tập đoàn Thiên Xu để cho loại vai nhỏ như mày có thể bàn luận sao? Thật là nực cười. Thật sao? Vậy thì từ hôm nay trở đi, hợp tác của tập đoàn Thiên Xu và Tần gia hủy bỏ. Tiêu Minh, em biết anh là vì tốt cho em, nhưng chuyện này căn bản là không thể nào. Chờ đó mà xem. Chỉ dựa vào mày thôi sao? Mày cũng xứng đại diện cho tập đoàn Thiên Xu. Mày là cái thá gì chứ? Đừng ở đây mà mất mặt. Chỉ dựa vào quan hệ của Tần Thiếu và Sương Tổng, hợp tác này không thể hủy bỏ được. Anh ta có quan hệ gì với tôi? Sương Tổng, sao ngài đến mà không báo trước một tiếng? Nhanh chóng đuổi thằng xúc sinh này đi, đừng làm vướng mắt Sương Tổng. Ăn nói cho cẩn thận vào. Sương Tổng, sao cô lại đánh người? Thằng Tiêu Minh đó đúng là... Còn dám sỉ nhục Tiêu tiên sinh, tôi sẽ khiến anh ở Lạc Thành không có chỗ dung thân. Dạ, Sương Tổng dạy trí phải. Các người nghe rõ đây. Theo lời Tiêu tiên sinh, kể từ hôm nay, tập đoàn Thiên Xu đoạn tuyệt mọi hợp tác với Tần gia. Sương Tổng, việc này Tần gia chúng tôi vì lần hợp tác này đã tốn biết bao nhiêu thời gian và tâm sức rồi. Xin cô cho Tần gia thêm một cơ hội nữa. Từ khi các người đối đầu với Tiêu tiên sinh thì nên hiểu rõ sẽ có kết cục ngày hôm nay. Nhưng thằng Tiêu Minh chỉ là đồ rác rưởi. Chính ông bày ra cái chủ ý tồi tệ này, còn dám nói xấu về Tiêu tiên sinh nửa câu, tôi cho ông đăng xuất. Tiêu tiên sinh, trước đây là tôi có mắt như mù, mong ngài rộng lượng bỏ qua. Nhân lúc tôi chưa động thủ thì cút. The film was translated and narrated by M Media. Nói, rốt cuộc mày đã nhốt mẹ tao ở đâu? Tôi... Tần Thiếu, Tiêu Minh thế lớn, hay là cứ nhận thua trước đi. Tao nhận thua. Xưng là cao thủ võ công mà không có chút mắt nhìn nào hết. Thằng Tiêu Minh tính là cái thá gì? Dám sỉ nhục tao. Đi đến Nam Giao. Lăn đến đó. Tần Thương, tôi cảnh cáo cậu đừng làm bậy. Bà, cái đồ già lì lợm. Con trai bà làm chuyện xấu thì bà trả giá thay nó đi. Nếu bà lo cho tính mạng của mình thì nói cho tôi biết bảo vật ở đâu. Nếu không thì ngày này năm sau là ngày giỗ của bà. Mật bảo có thể phù hộ Tiêu gia ta 10 đời thái bình. Một khi đưa ra, hậu quả khó lường. Cậu xử tôi đi. Nếu bà đã muốn đi đời thì tôi cho bà toại nguyện.
Đào nhanh lên. Tần Thương, dừng tay. Minh Nhi. Không ngờ Vương Hạo nhanh vậy đã khai rồi. Tiêu Minh, chuyện giữa hai ta chưa xong đâu. Hai người các người, xử hắn cho tôi. Chính là thằng nhãi này dám đắc tội Tần thiếu gia chúng ta. Làm chó thì nên ngoan ngoãn cụp đuôi lại. Tao cho mày đi đời. Mẹ. Mẹ. Mẹ tỉnh rồi. Lam Nhi. Mẹ. Thật sự là các con sao? Là tụi con đây. Minh Nhi, chút canh này không sưởi ấm được lòng người đâu. Mẹ, mẹ làm sao vậy? Không khỏe ở đâu? Mẹ bị bệnh chút thôi, không sao đâu. Nhưng cứ nghĩ đến còn chưa có cháu nội cháu ngoại để bế thì lòng này lạnh lẽo lắm. Mẹ, lúc này mẹ đừng có đùa, khiến người ta lo lắng đấy. Anh. Thằng nhóc con này sao giống ba con vậy? Đúng là đầu gỗ. Trước kia hai con vừa định đi đăng ký kết hôn, con đã biến mất không thấy bóng dáng. Minh Nhi, ba mẹ Vân Lam mất sớm, cả đời nó không nơi nương tựa. Cuối cùng gặp được con mới coi như tìm được bến đỗ. Lam Nhi, 3 năm. Bây giờ là thời đại nào rồi? Đâu ai có thể chỉ dựa vào một câu hứa suông mà đợi con 3 năm. Nếu con dám bắt nạt Vân Lam, mẹ không tha cho con đâu. 3 năm này quả thật là nợ Vân Lam quá nhiều. Con sẽ đối tốt với cô ấy. Con lại đây, mẹ nói cho con nghe một chuyện quan trọng. Mật bảo Tiêu gia ở Nam Giao, không xa mộ địa Tiêu gia, được đựng trong một cái hộp tử kim. Mật bảo Tiêu gia rốt cuộc là cái gì? Tại sao nhiều người muốn nó như vậy? Bây giờ đi xem thử thì sẽ biết. Đúng rồi mẹ. Mẹ chú ý giữ gìn sức khỏe, đừng đi lung tung. Miêu cương cổ độc của Tần gia. Mẹ không sống được bao lâu nữa. Minh Nhi, mẹ thật muốn nhìn thấy con kết hôn. Vân Lam, vừa rồi lúc mẹ nói đến chuyện bế cháu nội cháu ngoại, tại sao anh lại rút tay ra? Em nghe anh nói. Em không nghe. Thật ra anh... Em đã nói là em không nghe mà. Anh... Chuyện cứ như vậy đi. Chúng ta vẫn nên đi xem mật bảo trước đi. Vâng. Rõ ràng là ở đây mà. Sao tìm lâu vậy vẫn không thấy? Chồng ơi, anh mau lại đây xem này. Ai biết đâu. Hơn nữa cao thủ Tiêu gia đều mất mạng trong trận tai họa đó rồi. Rốt cuộc là ai có năng lực như vậy? Ba, anh ta trông giống như là chiến thần sứ giả của Thiên Su chiến thần. Trang Nhã. Vậy thì cứ theo dõi sát sao vào. Với năng lực của chúng ta không đối phó được chiến thần, nhưng đối phó một chiến thần sứ giả thì dư sức. Xem ra chỉ có thể để Tiêu Xương đi tìm xem sao. Chuyện này chắc chắn với việc Tiêu gia bị diệt môn có liên quan rất lớn.
Ai ở đó? Hỏng rồi, mẹ sẽ không gặp nguy hiểm chứ? Vậy chúng ta mau về thôi. Mẹ. The film was translated and narrated by Hỏng rồi. Media. Đây là thiên hạ độc thủ, Miêu Cương cổ độc. Vậy phải làm sao bây giờ? Em ra ngoài trước đi, để anh chữa trị cho mẹ. Mẹ đừng cử động, mẹ cứ nghỉ ngơi cho khỏe. Minh Nhi, cái này. Mẹ thành thật nói cho con biết, Miêu Cương cổ độc này là ai hạ? Có phải Tần Thương không? Thằng xúc sinh. Tần Thương, nhất định tao phải lấy mạng của mày. Minh Nhi, đừng để cơn giận làm mù mờ đầu óc. Chỉ riêng một mình Tần gia, con nghĩ rằng có thể lấy ra được Miêu Cương cổ độc không? Mẹ, ý của mẹ là sau lưng hắn có người. Các người đừng nói chuyện cổ độc này nữa. Mẹ bây giờ như vậy, vẫn là tìm thuốc giải đi. Mẹ, Vân Lam nói đúng. Khoảng thời gian này cứ để cô ấy chăm sóc mẹ cho tốt. Con đi tìm thuốc giải. Chiến thần, theo điều tra, 3 ngày sau, Lạc Thành sẽ có một buổi đấu giá. Bên trong, có lẽ sẽ có thuốc giải Miêu Cương cổ độc. Được. Ngoài ra, cô hãy điều tra giúp tôi mảnh đất ở Nam Giao, dữ liệu giám sát trong 2 ngày qua, xem có người nào đáng ngờ không. Ý của chiến thần là Nam Giao đã xuất hiện hung thủ diệt sát Tiêu gia. Không rõ, nhưng tối hôm qua tôi luôn cảm thấy có người đang theo dõi tôi. Thuộc hạ nhất định sẽ điều tra rõ ràng cho chiến thần. Đúng rồi, vụ án Tiêu gia bị diệt môn có tiến triển gì không? Có. Chiếc áo máu của dì Tiêu lúc trước không phải do Tần gia gây ra. Thứ đó đến từ Kinh Đô. Kinh Đô. Vậy năm đó tôi chinh phạt Bắc Cương. Nếu mày dám động vào tao, tao sẽ khiến chúng nó biến mất, không ai biết xác ở đâu. Cầm đồ lên, đi theo tao. Tần Thương, tao biết những chuyện mày làm. Bây giờ, chỉ cần mày giúp tao sát hại Tiêu Minh, chắc chắn sẽ có lợi cho mày. Còn muốn tiếp tục lợi dụng tao? Nợ của Tiêu gia năm xưa còn chưa tính xong đâu. Thành công nhiệm vụ cho mày 1 tỷ. 300 triệu tiền đặt cọc đã chuyển vào thẻ của mày rồi. Đã nhận 300 triệu. Tiêu Minh, đây đều là số mệnh của mày cả. Đừng trách tao. Thằng xúc sinh, mấy ngày nay mày phá hỏng bao nhiêu chuyện tốt của tao rồi hả? Tần Thương, rốt cuộc cậu muốn gì? Một lũ phế vật. Đặc sứ bớt giận. Hôm đó chiến thần, hệ thống định vị trên người đều bị vô hiệu hóa. Chúng tôi hiện nay Bắc Cương chiến loạn nổi lên lần nữa. Một khi chiến thần mất tích, Long Quốc sẽ không còn ngày yên bình. Những chuyện này biết đâu là gian tế của nước khác đang gây rối. Nếu có gian tế gây rối, chúng tôi liều mạng tiêu diệt. Bây giờ, việc quan trọng nhất là tìm được chiến thần, lập tức khởi động vệ tinh thiên nhãn. Trong vòng 1 tiếng, tôi nhất định phải có được vị trí chính xác của chiến thần. Vâng. Tiêu Minh, tao nói một thằng nghèo rớt mồng tơi như mày tranh giành Diệp Vân Lam với tao làm gì? Tao làm tao chịu. Thả mẹ tao và Diệp Vân Lam ra. Tần Thương, anh dừng tay lại. Anh dừng tay lại đi. Diệp Vân Lam, nếu cô đã nóng lòng như vậy, vậy lát nữa tôi sẽ xử lý cô trước.
Tiêu Minh, đến nước này tao cũng không giấu giếm gì nữa. Kẻ sát hại cả nhà Tiêu gia mày chính là tao. Báo, bẩm báo đặc sứ, đã tìm được vị trí của chiến thần. Lập tức triệu tập Thiên Su quân theo ta xuất chiến. Dám cản trở Tần thiếu gia làm việc, không biết lượng sức mình. Vân Lam, ký vào giấy chứng nhận kết hôn này đi. Tôi ký. Một đám kiến cỏ, sao dám ngông cuồng như vậy? Đưa đi hết. Ngoài ra, 2 người các cậu đưa bác gái đến bệnh viện. Ai vậy? Dám phá chuyện tốt của tao? Tiêu đặc sứ. Chào Tiêu đặc sứ, sao ngài lại đến đây? Tiêu, dám mưu hại chiến thần, sống đến phát chán rồi sao? Tiêu đặc sứ, không phải chúng tôi, đây là hiểu lầm. Chúng tôi không ngờ ngài lại đến. Nếu tôi đến chậm một bước nữa thì cái tôi thấy là thi thể của chiến thần rồi. Tiêu đặc sứ, hắn chỉ là một người bình thường, sao có thể là chiến thần? Anh ta thân phận gì? Cậu xứng biết sao? Tôi nói anh ta là chiến thần thì chính là chiến thần. Cậu dám phản đối? Không dám. Nhưng hắn bây giờ chẳng phải vẫn còn sống sao? Đây chỉ là một chút mâu thuẫn nhỏ giữa chúng tôi, không cần Tiêu đặc sứ nhúng tay vào. Lấy răng trả răng, lấy mắt trả mắt. Hôm nay các cậu đã làm gì Tiêu gia? Chúng tôi trả lại đầy đủ. Lên cho tôi. Đừng mà. Đau. Tay của tôi. Tiêu đặc sứ tha mạng. Chúng tôi sai rồi, tha mạng. Dừng lại. Tiêu đặc sứ tha mạng. Chúng tôi biết sai rồi. Xin lỗi, tôi có ích gì? Người bị đánh đâu phải là tôi. Tiêu chiến thần. Tôi tuyệt đối không có lần sau. Đúng, là chúng tôi có mắt như mù, không biết Thái Sơn chỉ là nhất thời hồ đồ, bắt cóc người nhà của ngài, đắc tội với ngài. Tiêu gia gia, ngài bớt giận. Ngài bớt giận. Tiêu gia gia, tao bớt giận. Lúc trước mày làm những chuyện với mẹ và Vân Lam, chỉ bằng một câu xin lỗi của mày là có thể giải quyết sao? Cút. Cháu gái lớn, đánh hay lắm. Là cậu không tốt. Cô ở ngoài này canh chừng, có chuyện gì lập tức nói với tôi. Ngài cẩn thận. Những việc bọn mày đã làm trước đây, hôm nay trả lại cho bọn mày từng chút một. Tiêu chiến thần, xin ngài hãy để chúng tôi đi đi. Muốn đi? Chỉ bằng mấy câu xin lỗi giả tạo của bọn mày? Không dám. Nhưng hãy nể mặt, là người một nhà. Ai là người một nhà với ông? Ông không xứng. Nói thế nào đi nữa, tôi đối với Diệp gia không có công lao, cũng có khổ lao. Chẳng lẽ đây là thái độ nhận lỗi của ông sao? Là tôi không đúng. Tôi không nên chiếm tài sản Tiêu gia. Tôi không nên ngược đãi cháu gái và chị gái tôi. Là tôi không đúng. Kế hoạch thất bại, giúp tôi với. Ông làm việc xấu tày trời, trời đất khó dung. Thật là khẩu khí lớn. Người đâu? Lên cho tôi. Bất chấp mọi giá đoạt lấy bảo vật Tiêu gia. Tiên sinh Tiêu, mấy tên tép diêu này, để tôi. Cứ để tôi, để cô ta mở mang kiến thức về thực lực của kẻ vô công dỗi nghề. Chỉ có thế thôi sao? Đám bảo tiêu của Trang gia đến một kẻ vô công dỗi nghề cũng đánh không lại, còn muốn cướp bảo vật Tiêu gia. Đáng ghét. Nhưng mà cậu đắc ý hơi sớm rồi. Xem ra tôi vẫn cao tay hơn một bậc. Bùa chú này rốt cuộc là từ đâu ra? Phải điều tra kỹ lưỡng mới được.
Vốn dĩ tôi còn muốn tiếp tục ở bên cạnh Tiêu Minh dò la tin tức, không ngờ cậu dám khai ra Trang gia, ép tôi ra mặt. Trang tiểu thư, là Tiêu Minh ép tôi. Nếu tôi không nói, e rằng tôi sẽ là Vương Hạo thứ hai. Đồ bỏ đi. Dù cho ngươi có toàn thân bị liệt, có Trang gia che chở, chữa không khỏi cho cậu sao? Vâng, Trang tiểu thư nói phải. Nhưng mà có Diệp Vân Lam trong tay, tôi không tin hắn dám không đến. Tôi đi xem Diệp Vân Lam. Dám cướp vị trí của tôi, chỉ tay 5 ngón với tôi. Trang Nhã, nếu không phải có Trang gia ở đây, tôi đã sớm xử lý cô rồi. Xem ra bảo vật Tiêu gia có thể khiến Trang gia không ngừng tìm kiếm lâu như vậy. Chắc chắn là một món đồ tốt. Chẳng lẽ lại không để nhà họ Tần ta dùng? Tất cả nghe cho rõ đây. Nếu có tin tức về bảo vật Tiêu gia, tất cả đều phải báo cáo với tôi. Kẻ nào dám vượt cấp báo cho Trang gia, chắc chắn phải bị xử lý. Thay vì bị Trang gia lợi dụng như quân cờ, chi bằng tự mình cướp lấy bảo vật, để Tần gia trở thành đệ nhất thế gia Long Quốc. Mẹ làm sao vậy? 2 năm trước, xin chào, chúng tôi là người của Hiệp hội Phụ nữ. Cô và mẹ cô có thể cân nhắc tham gia. Hiệp hội của chúng tôi ở ngay gần đây. Cô gái, cô có thể theo tôi đi xem thử. Mẹ. Vân Lam, con đi đi. Mẹ muốn yên tĩnh ở một mình. Diệp Vân Lam muốn làm bạn của Trang Nhã tôi. Cô cũng không xem lại mình được mấy cân mấy lạng. Nếu không phải vì bảo vật Tiêu gia, giữa chúng ta căn bản sẽ chẳng có chút liên quan nào. Tôi đúng là có mắt như mù. Tôi còn tưởng rằng cô tốt bụng. Chuyện năm xưa mẹ tôi mất tích cũng liên quan đến các người chứ gì. Trang gia các người sẽ gặp báo ứng. Một con đàn bà nhà quê như cô cũng xứng bàn chuyện Trang gia sao? Tôi đã diễn kịch với các người đủ lâu rồi. Đợi đến khi báu vật Tiêu gia tới, cô và Tiêu gia đều xong đời. Tôi biết cô sẽ không ngoan ngoãn khai ra đâu. Vậy thì chỉ có thể khiến cô chịu đau da thịt chút thôi. Người đâu? Dạy dỗ Diệp Vân Lam đàng hoàng cho tôi. Các người muốn làm gì? Cô nói xem, tôi gửi đoạn video này cho Tiêu Minh, thì liệu anh ta có thể đến kịp trước khi cô bị đánh mất mạng không? Thật may ngày đó thủ hạ của con đã bảo vệ mẹ. Nhưng mà Vân Lam cô ấy bây giờ còn không biết ra sao nữa. Minh Nhi, con đừng đi nữa. Ngồi xuống nghỉ ngơi một lát đi. Tiêu Sương vẫn đang giúp đỡ điều tra. Nhưng mà nếu cô ta muốn mật bảo Tiêu gia, thì ít nhất Vân Lam sẽ không nguy hiểm đến tính mạng. Không dễ gì mẹ mới về được. Vốn dĩ muốn nhìn thấy các con tái hôn, kết quả hết chuyện này đến chuyện khác. Vân Lam không có ở đây, thì báu vật Tiêu gia có ích gì chứ? Minh Nhi, hay là chúng ta dùng báu vật để đổi Vân Lam về đi? Đây chỉ là sự khởi đầu trong kế hoạch của bọn chúng. Chỉ sợ sau khi bọn chúng có được báu vật, sẽ càng không kiêng nể gì. Đến lúc đó Vân Lam sẽ thật sự nguy hiểm đến tính mạng. Tiêu Sương, Tiêu tiên sinh, đã tìm được Vân Lam ở đâu chưa? Trang gia là thân phận gì? Chúng tôi tạm thời vẫn chưa điều tra ra cô Vân Lam bị giam ở đâu, nhưng tôi đã điều tra ra nguồn gốc của thứ này. Là bùa chú bí thuật của Âm Dương Sư Đông Doanh. Bình thường sẽ không bán ra ngoài, huống chi là bán cho người Long Quốc. Tôi nghi ngờ Trang gia là thế lực bên ngoài, là gian tế ở Long Quốc. Cái gì? Thông đồng với địch là tội mất mạng. Trang gia không muốn sống nữa sao? Nhưng trước mắt vẫn chưa điều tra rõ Trang gia đã lấy được nó bằng cách nào. Cần phải điều tra thêm. Nhất định phải điều tra rõ. Nếu Trang gia thật sự là gian tế của địch quốc, mà còn có thế lực lớn như vậy ở Long Quốc, vậy thì hậu họa khôn lường. Vâng. Cậu còn không mau đến? Mặc kệ, lập tức xuất phát đến Trang gia. Dù phải đào 3 thước đất cũng phải cứu Vân Lam ra. Đến sớm vậy. Báu vật mang đến chưa?
Còn không mau giao ra đây. Mau thả Diệp Vân Lam ra. Nếu không thì... Nhóc con, tôi thấy cậu căn bản còn chưa hiểu rõ tình hình đâu nhỉ. Mọi người đều biết rõ nhau cả. Tiêu gia căn bản không thể đối đầu với Trang gia. Was translated and Chẳng lẽ narrated by M. cậu thật sự muốn lấy trứng trọi đá sao? Nói toàn lời thừa. Tôi nói cho các người biết, nếu hôm nay Trang gia còn không giao Diệp Vân Lam ra đây, đừng trách tôi không khách khí. Tiêu Minh, cậu chẳng qua chỉ có thể đánh vài tên bảo vệ, vệ sĩ, nhưng đối phó với cao thủ ẩn thế thật sự, cậu còn kém xa. Chỉ dựa vào tên phế vật như cậu, còn muốn gây sóng gió gì nữa? Chờ tới số đi. Thật sao? Vậy thì cứ xem. Chuyện gì xảy ra vậy? Hắn đã làm gì vậy? Đây là vi áp. Hắn không phải người bình thường. Chiêu vừa rồi còn chưa đến 1/10 thực lực của tôi. Muốn đánh nhau sao? Ta, Tiêu Minh, tiếp chiêu đến cùng. Trang tiểu thư, người này công lực thâm hậu, cho dù trên toàn cầu cũng là nhân vật cấp tướng lĩnh, có thể một đánh trăm người. Vụ này vẫn nên bỏ đi. Các người vừa lâm trận đã muốn bỏ chạy, dám phá hỏng chuyện của Trang gia tôi. Trang gia có cả ngàn cách khiến các cậu sống mà chẳng khác gì địa ngục. Vợ con của các cậu, mọi người đều xuất thân từ quân đội. Các cậu muốn đi thì cứ đi. Về phần Trang gia, bọn họ đắc ý không được bao lâu đâu. Đa tả cao thủ tha mạng. Cậu có thể tham rồi. Translated and narrated by M Media. Các con nhất định phải hạnh phúc. Mẹ, mẹ tỉnh lại đi. Trang tiểu thư, độc mà chúng ta hạ trước đó đã có tác dụng rồi. Mẹ của Tiêu Minh mất mạng rồi. Tốt quá rồi. Tiêu Minh, tôi muốn xem anh còn có thể làm gì. Trước đây nghi ngờ cô đấu giá thiên vận tán là tôi không đúng. Hóa ra Trang tiểu thư tuệ chất lan tâm đã sớm liệu đến tất cả những chuyện này. 2 năm rồi, mỗi ngày chúng ta đều bỏ một chút cổ độc vào thức ăn, tích lũy ngày qua ngày. Cho dù Tiêu Minh có lấy được thuốc giải, cũng chỉ có thể chờ mất mạng. Đúng rồi, tang lễ của mẹ Tiêu Minh là khi nào? Hình như là ngày mai. Gọi hết cao thủ của Thanh Minh Điện đến đây. Đến mai hốt chọn Tiêu gia một mẻ cho tôi. Tôi không tin là không lấy được bảo vật của Tiêu gia. Đúng rồi, tiện thể cho bọn chúng thêm một bất ngờ nữa. Bất ngờ gì? Đương nhiên là chuyện của Vương Hạo rồi. Ông ta những năm nay luôn giúp Trang gia chúng tôi làm việc. Tôi tìm người nối lại kinh mạch cho ông ta rồi. Cái gì? Nối kinh mạch thôi mà. Có gì mà kinh ngạc vậy? Chuyện nhỏ này còn làm khó được Trang gia tôi sao? Trang tổng, quả nhiên là thủ đoạn thông thiên. Chỉ cần các người tận tâm tận lực vì Trang gia làm việc, Trang gia sẽ không bạc đãi các người. Nhưng nếu có lòng dạ khác thì kết cục sẽ như cái ly vậy. Tần Thương, ngươi đã hiểu chưa? Tiểu nhân đã hiểu. Vương Yến chi mộ. Mẹ, những năm này con chinh chiến bên ngoài, không thể tận hiếu với mẹ. Con thật đáng trách. Film was translated Mẹ từng nói, and narrated by M Media. từ xưa trung hiếu khó vẹn toàn. Tin rằng mẹ cũng sẽ hiểu cho con. Vương Hạo đã phế. Mẹ chờ đó. Con nhất định sẽ sát hại Tần Thương, báo thù cho mẹ. Đây không phải Tiêu Minh sao? Mẹ mày mất mạng rồi, còn Diệp Vân Lam đâu? Cô ta là con dâu, thật quá không ra gì đi. Vân Lam có đến không thì có liên quan gì đến ông? Ngược lại, một kẻ như ông, mạng cũng ra đấy. Gần mạch đứt hết rồi mà vẫn chưa mất mạng. Không ngờ tới chứ gì. Trang gia đã giúp tao chữa khỏi rồi. Hôm nay tao đến đây chính là để báo mối thù gân mạch đứt đoạn. Mẹ mày mất mạng sớm như vậy, đúng là trời có mắt. Các người muốn đi đời rồi. Tiêu Minh,
Lần này chúng tao đã mang cao thủ của Thanh Minh Điện đến. Nếu mày không muốn thăng thiên thì ngoan ngoãn giao Diệp Vân Lam và sản nghiệp Tiêu gia ra đây cho tao. Mơ đi. Vừa hay hôm nay các người đến rồi, tao đỡ phải đi tìm từng tên một. Tao sẽ băm các người ra. Tế mẹ tao. Ra đây hết đi. Ai là người đầu tiên bắt được Tiêu Minh? Thưởng 10 triệu. Tiểu tử, ngông cuồng quá sớm rồi đấy. Nghe qua Thanh Minh Điện chưa? Không ai có thể sống sót dưới sự truy sát của Thanh Minh Điện. Hôm nay tôi sẽ đích thân tiêu diệt các người. Hai người này chính là cao thủ cấp cao của Thanh Minh Điện. Một thằng lính quèn như mày cũng đánh lại được bọn họ sao? Các người lên một lượt đi, đừng lãng phí thời gian của tôi. Phá cho tôi. Chuyện gì xảy ra vậy? Hắn đã làm gì vậy? Huyền Phong, Phí Lãng này, hắn còn lợi hại hơn cả đại ca của chúng tôi. Chạy mau. Các người nói gì? Thanh Minh Điện không màng đến uy tín của mình sao? Tần thiếu, tiền này phỏng tay tôi không cầm được. Cũng có chút tự biết mình đấy. Ta không nương tay với kẻ đầu sỏ gây tội đâu. 50 triệu, chỉ cần lấy được thủ cấp của Tiêu Minh, tài sản vương gia, các người thích cái nào thì cứ chọn. Vốn dĩ không muốn vì chuyện nhỏ này mà tổn thương đến gân cốt, nhưng vì Vương thiếu đã thành ý như vậy, chúng ta cũng không nên không biết điều. Tôi đã cho các người cơ hội sống rồi, các người vẫn tự tìm đến tử lộ. Vậy thì đừng trách tôi vô tình. Thanh Minh Quyền, Kim Cang Cháo. Rốt cuộc ngươi là ai? Các người gân mạch đều đứt hết, nên tự lo lắng cho an nguy của mình đi. Muốn chạy trốn? Hôm nay tôi sẽ dùng máu của ông để tưới lên cỏ trên mộ mẹ tôi. Cháu ơi, cậu sai rồi. Không phải cậu muốn hại mẹ cháu. Không phải cậu. Xin cháu hãy tha cho cậu đi. Ông và bọn rắn chuột một ổ của Trang gia trước kia không dứt điểm ông là sai lầm của tôi. Ông lại ngay cả chị ruột của mình cũng dám hạ độc. Ông còn mặt mũi nào mà xin tha? Mày thật sự muốn sát hại tao sao? Tiêu Minh, mày có bản lĩnh thì bây giờ xử tao đi. Tao hóa thành lệ quỷ cũng sẽ tìm tới mày. Mày dám sát hại cậu của mình, đại nghịch bất đạo. Tôi cho ông tọa nguyện. Bất kể là ai, lần này tao sẽ không nương tay nữa. Mày đừng qua đây. Mày kết liễu tao, Trang gia sẽ không tha cho mày đâu. Tiêu gia các người không phải đối thủ của Trang gia, phải không? Ngược lại tao muốn xem thử Trang gia có thể làm gì tao. Cứu mạng. Tần Thương, coi như mày số tốt. Trang gia cũng thật là chịu chi. Vì một tên phế vật như vậy mà lại còn điều động cao thủ cấp bậc đó. Cũng được, ngày tháng còn dài. Bất kể là Trang gia hay Tần Thương đều đừng hòng sống tốt. Mẹ, con đã báo thù cho mẹ rồi. Bây giờ chỉ còn lại một Tần Thương và Trang gia. Những thứ mà mẹ đã dùng tính mạng để bảo vệ bảo vật Tiêu gia, còn nhất định sẽ không để bất kỳ ai lấy đi. Hắn đúng là dám kết liễu Vương Hạo. Trang gia tốn nhiều tiền như vậy mới cứu về. Thanh Minh Điện cũng một đám phế vật. Ba, nhà chúng ta còn có cao thủ nào nữa? Tiêu Minh Sử đẹp hết người của Thanh Minh Điện rồi. Cái gì? Hắn có thể chống lại cao thủ Thanh Minh Điện sao? Xem ra ta không thể không đến Lạc Thành gặp hắn một phen. Tiểu Nhã con yên tâm, ta sẽ dẫn võ giả mạnh nhất Long Quốc đến đây. Tôn thượng, những chuyện có liên quan của Trang gia và Đông Doanh
đã có manh mối gì chưa? Trang gia phòng bị nghiêm ngặt, tạm thời chưa có chứng cứ xác thực. Đại bản doanh của Trang gia vẫn còn ở kinh đô, ước chừng sau này phải đến kinh đô để điều tra. Nhưng gần đây giới thương nhân đồn rằng gia chủ Trang gia, Trang Văn Bân cũng sẽ đến Lạc Thành mở chi nhánh công ty, có thể sẽ ở lại một thời gian. Nếu hắn đến rồi thì hãy điều tra kỹ cho tôi. Nếu hắn thật sự là gián điệp, vậy đến Lạc Thành ở lâu chắc chắn sẽ có sơ hở. Vâng. 2 ngày sau là lễ thượng thọ 60 tuổi của Trang Văn Bân. Chúng ta có thể nhân lúc đông người trà trộn vào điều tra. Được. Chú ý hành động bí mật. Tiêu gia nhỏ bé mà khiến các người phải tốn công như vậy. Tôi muốn xem thử hắn rốt cuộc lai lịch là gì. Ba, Tiêu Minh và đặc sứ Tiêu Sương quan hệ mật thiết. Chúng ta... Đặc sứ thì sao? Chỉ cần tôi muốn, cả long mạch nước Long Quốc đều nằm trong tay tôi. Đến lúc đó, bất luận là đặc sứ hay là Tiêu gia đều cho bay khói diệt. Đó là có ông chủ Trang đích thân trấn giữ. Tiêu gia đến ngày tàn rồi. Vân Lam, anh mua vịt quay về rồi đây. Em đói bụng chưa? Vân Lam sao lại không có ở nhà? Điện thoại cũng không mang theo nữa. Tần Thương. Tiêu Minh, mày phá hỏng của tao biết bao nhiêu chuyện, vậy thì dùng mạng vợ mày để đền đi. Tần Thương, mày chờ đó. Còn dám đá tao? Tiêu Minh, đừng đến, bọn chúng mai phục rất nhiều người. Tiêu Minh, nếu mày không sợ mất mạng thì cứ đến đi. Tao sẽ đem sự diệt vong của Tiêu gia làm thành món quà tốt nhất dâng cho ông chủ Trang. Đến lúc đó, hai người các người lưỡng bại câu thương, tao lại diệt Trang gia. Nhất cử lưỡng tiện. Mày mơ đi. Ông chủ Trang, đây là cái thứ rác rưởi gì vậy? Đồ hôm nay tôi tặng cho ngài, bảo đảm ngài hài lòng. Người đâu? Mang lên. Đây không phải là Diệp Vân Lam sao? Hội trường long trọng như vậy, loại tiểu môn tiểu hộ như cô mà cũng có thể đến được. Thật đúng là nhờ phúc của Tần thiếu. Trang Nhã, lại là các người. Tiêu Minh sẽ không tha cho các người đâu. Tới nước này rồi còn mạnh miệng. Cô chẳng qua chỉ là một con mồi để dụ Tiêu Minh đến thôi. Đợi đến khi chúng ta bắt được con cá lớn này thì cô cứ chờ mất mạng đi. Ông chủ Trang, tôi biết ngài vẫn luôn canh cánh trong lòng về Tiêu Minh, cái tên phế vật kia. Không biết ngài có hài lòng với món quà này không? Không tệ, quả đúng là hợp ý tôi. Tiểu nhân bị ổi, các người rồi sẽ gặp báo ứng. Chỗ này có phần cho cô nói sao? Còn ồn nào nữa, tôi cắt lưỡi cô. Tần Thương, mày sát hại mẹ tao, bắt cóc vợ tao, mày chán sống rồi. Tiêu Minh, đến đúng lúc lắm. Vậy thì để cho đám cao thủ võ đạo mà chúng ta đã chuẩn bị kỹ càng nghênh đón mày. Mày là thằng nhãi danh của Tiêu gia. Mẹ mày tuy rằng ăn ngon đấy, nhưng lại sinh ra một thằng con không hiểu chuyện. Ông nói cái gì? Ông dám làm nhục mẹ tôi? Cái này đâu gọi là làm nhục. Mẹ cậu có thể ngủ với tôi, đó là vinh hạnh của bà ta. Ông nói cái gì? Tôi sẽ xử ông. Muốn xử chúng tao? Mày nhìn trước mặt mày đi, đây chính là cao thủ võ đạo mà chúng tao đặc biệt điều động từ khắp Long Quốc đến đấy. Tiêu Minh, chút công phu mèo cào của mày ấy trước mặt bọn họ hoàn toàn không đáng kể. Cho mày 3 giây, thả Vân Lam ra, nếu không đừng trách tao không khách khí. Không khách khí? Mày không khách khí thế nào cũng không thể chống lại đám cao thủ võ đạo của chúng tao. Mày chẳng qua chỉ là con kiến dưới ngón tay của chúng tao. 3, 2, 1. Đây là kết quả do chính các người lựa chọn. Bắt chúng lại cho tôi. Tham kiến Thiên Su Chiến Thần. Sao có thể? Cậu là Thiên Su Chiến Thần? Mấy người đừng để bị cái lệnh bài rách này lừa. Cái lệnh bài này là giả. Lần trước hắn đã dùng cái lệnh bài này lừa cả hội trường rồi. Chắc chắn là giả rồi. Tôi đã nói rồi mà, tôi ở tầng lớp cao Long Quốc lâu như vậy, sao chưa từng thấy cái gì mà Thiên Su Chiến Thần cả. Dám làm giả lệnh bài mạo danh chiến thần, tôi thấy cậu đừng mong sống sót nữa. Thiên Su tướng sĩ nghe lệnh, bắt hết lại. Thấy chưa? Cho dù là cao thủ cao cấp, so với tướng sĩ của Thiên Su hiến binh chúng tôi thì vẫn còn kém xa.
Còn không mau thả Vân Lam ra. Chẳng phải chỉ là cao thủ mà mày thuê đến lợi hại hơn một chút thôi sao? Nhưng chúng tao có 500 cao thủ võ đạo, một mình mày đánh hết được không? Đến lúc đó chẳng phải cũng bị bọn tao đè bẹp đó sao? Lúc này đám người mà các người mai phục từ trước sớm đã bị chúng tôi bắt hết rồi. Không tin thì cứ thử xem. Không thể nào. Người đâu? Tao bảo thả Vân Lam ra. Không nghe thấy sao? Ông chủ Trang, đám cao thủ võ đạo mà chúng ta mai phục đâu rồi? Có thể phá hủy toàn bộ mai phục của Trang gia. Thằng nhãi này hơi khó đối phó rồi. Câm miệng. Không thấy tôi đang nghĩ cách sao? Cách? Ngoài việc thả Vân Lam ra rồi quỳ xuống xin lỗi tôi, các người không còn cách nào khác đâu. Cậu thả Diệp Vân Lam ra. Lần này coi như cô gặp may. The film was translated and narrated by M Media. Chúng ta đi. Tôi cho các người đi rồi sao? Chuyện còn chưa xong đâu. Vừa nãy là ai ở đó lăng mạ mẹ tôi? Quỳ xuống cho tôi. Cậu muốn tôi quỳ xuống? Mơ đi. Xem ra các người vẫn chưa chịu đủ khổ. Cậu, ba, quỳ hay không? Là Trang gia mạo phạm ngài Tiêu. Vừa nãy đều là ba tôi nói bậy. Trang Nhã, ba, đến nước này rồi. Vốn dĩ muốn chở Trang gia và Tiêu gia lưỡng bại câu thương, mình sẽ ngư ông đắc lợi. Không ngờ Trang gia lại yếu như vậy. Nhưng như vậy cũng tốt. Thực lực Trang gia trống rỗng. Đợi Tiêu Minh vừa đi, mình sẽ rút củi đáy nồi. Điều cấp bách bây giờ là bảo toàn tính mạng. Tần Thương, lần này ngươi rơi vào tay tao, tao nhất định sẽ tự tay tiễn mày về chầu trời, báo thù cho mẹ tao. Tiêu gia gia, tôi sai rồi. Đều là Trang gia chỉ thị tôi làm như vậy. Bọn họ lấy tính mạng người nhà tôi, ép buộc tôi. Xin cậu tha cho tôi. Tần Thương, sao cậu có thể ăn nói hàm hồ như vậy? Rõ ràng là Tần gia các người và Tiêu gia có tư thù, cố ý đả kích trả thù. Sao lại thành Trang gia ép ngươi? Đợi tôi giải quyết xong Tần Thương sẽ đến tìm các người tính sổ. Ta biết Trang gia các người trong tay cũng không sạch sẽ gì. Tiêu đại gia, Tiêu gia gia, tôi thật sự là bị ép buộc. Tôi có chứng cứ. Đây là cái gì? Đây là chứng cứ Trang gia ép buộc tôi làm việc cho bọn họ. Tần Thương, nếu ngươi không thay tôi trừ khử Tiêu gia, lấy bảo vật của Tiêu gia, tôi sẽ khiến Tần gia hàng trăm người biến mất khỏi Long Quốc. Trang Văn Bân ta nói được làm được. Đây là giả tạo. Cha tôi vừa mới đến Lạc Thành. Tần Thương ngay cả mặt cậu ấy cũng không gặp được mấy lần, sao có cơ hội để cậu ấy thu âm? Nhưng Trang gia bắt cóc, mưu hại người nhà tôi là sự thật. Hôm nay các ngươi đừng hòng chạy thoát. Tiểu Nhã, không cần phải nói nhiều với hắn. Kẻ dám uy hiếp Trang gia ta, tiểu tử cậu là người đầu tiên. Hắc Bạch Vô Thường, lên cho tôi. Các cậu lui xuống đi, để tôi tự mình làm. Đây chính là hộ vệ mạnh nhất của Trang gia. Chỉ cần bọn họ ra tay thì không ai có thể sống sót rời khỏi đây. Nếu như bây giờ cậu đem bảo vật Tiêu gia giao ra, tôi sẽ tha cho cậu một mạng. Bảo vật Tiêu gia là do mẹ tôi dùng tính mạng để bảo vệ, sao có thể giao cho lũ rác rưởi như các người được. Lên. The film was translated and narrated by M Media. Tiêu Minh cẩn thận. Tiêu Minh, cậu cứ chờ Quy Tiên đi. Phi tiêu này có tẩm kịch độc. Tiểu nhân bị ổi. Không ngờ Trang gia lại lén lút giữ lại hai cao thủ như vậy. Nhưng không sao cả. Xem là độc của tôi phát tán nhanh, hay là các người đi đời nhanh hơn. Bảo tiêu mạnh nhất của Trang gia cũng không địch lại công lực mạnh nhất của tôi. Ba, có cần rút lui trước không? Tiêu Minh, anh không sao chứ? Còn muốn chạy? Người đâu? Bắt hết Tiêu Minh và Trang gia cho tôi. Tần Thương, cậu dám phản bội Trang gia. Vệ sĩ Trang gia đều bị Tiêu Minh diệt rồi.
Tiêu Minh lại trúng kịch độc. Lúc này không ra tay thì đợi đến bao giờ? Tiêu Minh, không sao. Vẫn còn chiến sĩ Thiên Su ở đây. Chỉ với mấy tên tay sai diễn viên của mày, bọn chúng có giỏi đến đâu cũng là do mày thuê về. Tiêu gia đã cho bọn mày bao nhiêu tiền? Tần gia tôi cho bọn mày gấp 10 lần. Chỉ cần bọn mày thay tôi thu dọn Tiêu Minh và Trang gia, chiến sĩ Thiên Su vĩnh viễn sẽ không phản bội chiến thần Thiên Su. Lên cho tôi. Các người. Tiêu gia gia, nói nhảm nhiều quá. Tao đây sẽ bắt mày đi tế điện mẹ tao. Tiêu Minh, đây chính là kết cục của kẻ mưu hại người nhà ta. Còn có Trang gia các người. Tiêu Minh, Tiêu Minh, anh tỉnh lại đi Tiêu Minh. Tiêu đặc sứ, Tiêu Minh không sao chứ? Không sao. Trương thần y nói có thể cứu được, vậy thì chắc chắn có thể cứu được. Hơn nữa, hiện tại mạch đập của Tiêu tiên sinh, hô hấp đều đã trở lại bình thường. Tiêu Minh, anh tỉnh rồi. Anh không sao. Tiêu tiên sinh, Tần Thương đã đi đời. Trang gia, Vân Lam, anh hơi đói. Em đi xem trong bếp có gì ăn không? Được. Chiến thần, chúng tôi đã tìm thấy Trang gia và thư từ qua lại với Đông Doanh, nhưng bọn chúng đã sử dụng liên lạc mã hóa. Chúng tôi đang toàn lực giải mã. Nhanh chóng lên, không thể để bọn chúng phát hiện ra thư từ bị mất. Vâng. Tiêu Minh, cháo em nấu cho anh lúc trước vẫn còn nóng, mau ăn thử đi. Vân Lam, mai đi thăm mẹ đi. Tần Thương đã mất mạng rồi. Anh coi như có một lời giải thích với mẹ. Được. Đợi mình tế bái mẹ xong. Trang Văn Bân, Trang Nhã, các người chờ đó. Mẹ, Vương Hạo và Tần Thương đều đã đền tội. Về phần Trang gia, con còn phải tiếp tục điều tra kẻ mưu hại Tiêu gia chúng ta. Con sẽ không bỏ qua một ai. Tiêu Minh, mẹ ở dưới suối vàng chắc chắn sẽ biết được lòng hiếu thảo của anh. Vân Lam, thời gian này em đã chịu khổ rồi. Đợi anh giải quyết xong tất cả mọi chuyện, sẽ làm theo lời mẹ nói. Tổ chức cho em một hôn lễ thật long trọng, khiến tất cả phụ nữ đều phải ngưỡng mộ. Em tin anh. Tiêu Sương, Chiến thần, thư từ đã được giải mã. Trang gia đã tiết lộ cơ mật quốc gia của Long Quốc cho Đông Doanh, đổi lấy sự ủng hộ của họ đối với Trang gia. Chứng cứ xác thực, để xem lần này Trang gia làm sao trở mình. Bảo vật Tiêu gia mà ba lại lâu như vậy còn chưa lấy được. Ba cũng thấy rồi đấy, thực lực của Tiêu Minh thật sự không giống một người lính xuất ngũ bình thường. Con nghĩ vẫn cần phải điều tra thêm một thời gian nữa. Nhưng mà gần đây chúng ta đã có được sự hỗ trợ vũ khí mới nhất từ Đông Doanh. Gia tộc Trang các người thông đồng với địch quốc, chứng cứ rành rành, mà còn dám đường đường chính chính nói ra miệng. Tiêu Minh, sao cậu vào được đây? Tập đoàn Trang thị rõ ràng đã bố trí hệ thống an ninh nghiêm ngặt nhất, vài ba tên bảo vệ mà cũng muốn cản tôi. Ngu xuẩn đến đỉnh điểm. Đây là... Sao cậu có được? Sao hắn lại có mật thư của chúng ta và Đông Doanh? Chuyện này cho dù bị ai phát hiện đều là án tử. Hôm nay sát hại hắn ở đây, hoặc là Trang gia diệt vong. Không đúng, vào thời khắc cuối cùng có thể bỏ xe giữ tướng. Tiểu Nhã, đây là cái gì? Sao ba nhìn không hiểu? Ba làm sao vậy? Đừng giả bộ nữa. Các người vì để có được sự ủng hộ của Đông Doanh không tiết lộ tình báo cơ mật của Long Quốc. Đây chính là tội chứng thông đồng với địch quốc của Trang gia các người. Hôm nay tôi sẽ thay trời hành đạo, trừ khử Trang gia các người. Láo xược, cái mũ lớn quá đấy.
Cậu không điều tra rõ sự thật đã chụp lên đầu Trang gia. Trang gia chúng tôi từ trước đến nay ngồi ngay, đứng thẳng, trong sạch rõ ràng. Sao có thể để cậu ở đây vu khống? Đúng vậy, chỉ là vài bức thư thôi. Chỉ cần cắn răng không nhận. Tiêu Minh, cậu dám ngụy tạo chứng cứ? Xem ra cậu nhất định là muốn đối đầu với Trang gia tôi rồi. Vậy thì Trang gia cũng tuyệt đối sẽ không nhượng bộ. Người đâu, đuổi tên cuồng đồ này ra khỏi Trang gia. Chỉ có thế thôi sao? Ba, chúng ta mau đi thôi. Chẳng phải đã nói rồi sao? Hai người này, ngay cả 10 giây cũng không đủ để cầm chân tôi sao? Vậy mà còn muốn chạy? Khó đối phó đấy. Muốn dựa vào một đống thư ngụy tạo mà đánh đổ chúng tôi sao? Ngụy tạo? Bản gốc của những bức thư này tôi đã sớm chuyển giao cho cấp cao Long Quốc rồi. Các người cứ chờ mất mạng đi. Tội phản quốc không phải là chuyện đùa đâu. Tiểu Nhã, chuyện này rốt cuộc là thế nào? Những bức thư này chẳng phải là con dùng để làm ăn sao? Ba vẫn luôn cho rằng con và Đông Doanh là giao dịch thương mại hợp pháp. Ba, sao ba có thể như vậy? Rõ ràng là ba phối hợp với ba. Đứa con bất hiếu lại dám làm ra cái chuyện đại nghịch bất đạo này. Ông là cha của Trang Nhã, sao có thể không biết chuyện này chứ? Đến lúc đó sẽ đưa hai người đi điều tra. Ngài Tiêu, tôi thật sự không biết gì cả. Tôi thân là gia chủ của Trang gia. Nếu biết con gái mình làm ra chuyện như vậy, tôi sẽ là người đầu tiên đuổi nó ra khỏi nhà. Bà đã làm như vậy ắt có lý do của ông. Núi vẫn còn xanh, lo gì không có củi đốt. Thưa ba, con không biết đó là cơ mật quốc gia của Long Quốc. Đám người Đông Doanh đó lừa con. Sao cô có thể không biết được? Những tin tức cô truyền ra ngoài, người bình thường căn bản không thể có được. Rõ ràng là đã được chuẩn bị kỹ lưỡng. Ngài Tiêu, Tiểu Nhã nhà tôi còn non nớt, bị người ta lừa rồi. Chuyện này cũng không thể trách nó được. Hay là để con bé xin lỗi cậu nhé. Bảo đảm sau này sẽ không tái phạm nữa. Chuyện này coi như cho qua đi. Còn non nớt, cô ta 20 mấy tuổi đâu rồi, cũng dám nói. Ngài Tiêu, tôi thật sự không biết là chuyện gì. Xin cậu hãy tha cho tôi lần này. Tôi thật sự không có phản quốc. Xin cậu nể tình tôi đã từng giúp đỡ. Tiêu gia, cầm miệng. Tôi không muốn xem diễn xuất của cô, bất kể cô có vô tình hay không. Hôm nay cô phải chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Đặc sứ Tiêu đã lên đường rồi. Nếu ngài Tiêu không thể thông cảm, vậy chúng ta đành phải xử lý. Ngài Tiêu thôi, quen biết tôi lâu như vậy, chắc không cho rằng còn có người đánh lại được tôi đấy chứ. Có lẽ đấy. Tuy rằng nhìn có vẻ bình thường, không có gì đặc biệt, nhưng bọn họ trang bị toàn là Đông Doanh, vũ khí tân tiến nhất. Tiêu Minh, cậu dù là người bình thường có lợi hại đến đâu, cũng không thể so được với công nghệ cao chứ. Sức mạnh của vũ khí không nằm ở bản thân vũ khí, mà nằm ở người sử dụng nó. Thấy chưa? Dù cho các người có vũ khí tân tiến đến đâu, trước thực lực tuyệt đối của tôi, cũng không chịu nổi một cú. Cậu vừa hay. Đây chính là chứng cứ các người thông đồng với địch. Người đâu? Áp giải cô ta đi cho tôi. Ngài Tiêu, tôi thật sự không biết chuyện này là thế nào. Là Trang Nhã tự mình thông đồng với địch. Chúng tôi đều không biết gì cả. Tôi tự làm tự chịu. Đều là lỗi của một mình tôi. Xin đừng liên lụy đến những người khác của Trang gia. Vậy thì cứ bắt đầu từ cô mà tra. Luôn có một ngày sẽ tra ra rõ ràng. Trang gia trốn được hòa thượng chứ không trốn được miếu. Chúng ta hãy chờ xem. Ngài Tiêu, là Trang gia quản giáo không nghiêm, gây phiền phức cho các vị rồi. Làm bộ làm tịch. Phải về nhà kiểm tra kỹ lưỡng, đem tất cả những thứ liên quan đến Đông Doanh đi tiêu hủy. Sau đó đi cứu Trang Nhã. Lập tức tiêu hủy toàn bộ thư từ trong mật thất và kho của tôi. Còn nữa, xóa sạch nhật ký máy tính của tôi và Trang Nhã. Phòng bị nghiêm ngặt. Vâng. Tiêu Minh điều tra sâu đến vậy. Rốt cuộc hắn ta là người như thế nào? Hay là Tiêu Sương và Long Quốc đã chú ý đến Trang gia rồi? Trang gia nguy rồi, không thể không phòng bị. Trưởng lão, tử sĩ được Trang gia bí mật huấn luyện có bao nhiêu? Không đủ, còn lâu mới đủ.
phải tăng gấp 3 lần nữa. Trang Nhã cô ta khai hết chưa? Miệng cô ta kín đáo lắm, tra tấn liên tục 3 ngày 3 đêm. Cô ta vẫn không nói gì cả. Không ngờ Trang Nhã lại có thể làm ra chuyện này. Các loại báo lá cải đều đang mắng cô ta. Thật đáng tiếc. Em còn tưởng rằng cô ta là người biết quý trọng danh tiếng. Sao nghe có vẻ em còn có chút tiếc cho cô ta. Thiện ác ắt có báo ứng. Không ngờ báo ứng của Trang Nhã lại đến nhanh như vậy. Cũng may em một lòng hướng thiện. Cho dù ông trời không cho bọn họ báo ứng thì Tiêu Minh Anh cũng sẽ đến cho. Vân Lam, anh sẽ không để bất kỳ ai ức hiếp em nữa. Anh đừng. Tiêu Sương còn đang nhìn kìa. Sao thế? Chúng ta bây giờ là vợ chồng hợp pháp danh chính ngôn thuận. Vài ngày nữa đợi Trang gia, những người khác đều điều tra rõ ràng, chúng ta sẽ tổ chức hôn lễ. Anh đó. Sao? Hối hận kết hôn với anh rồi sao? Đâu có. Nhưng mà em vẫn nghi ngờ sự ra đi của mẹ có liên quan đến Trang gia. Sao em nói vậy? Hôm mẹ mất tích vừa hay là ngày em gặp Trang Nhã. Cô ta dẫn em đi tham gia hoạt động công ích. Đến khi về nhà em phát hiện sau khi mẹ mất tích, cô ta còn đến an ủi em. Cho nên trước đây em vẫn luôn không nghi ngờ cô ta. Trang gia rất đáng ngờ. Quả nhiên vẫn phải điều tra kỹ. Đúng rồi, em còn nhớ ra một chuyện. Hôm mẹ mất tích, khi mẹ gặp Trang Nhã, hình như có hơi ngẩn người. Nhưng cũng có thể là em nhớ nhầm thôi. Dù sao ngày hôm đó mẹ vốn dĩ đã không vui. Tôi bảo họ hỏi thử xem. Mấy người đi hỏi Trang Nhã vài vấn đề giúp tôi. Trước khi Tiêu phu nhân mất tích, cô ta có quen biết Tiêu phu nhân không? Còn nữa, rốt cuộc có phải Trang gia muốn bắt cóc Tiêu phu nhân hay không? Vâng. Tiêu Sương, chuyện này làm phiền cô quá. Chuyện nên làm mà. Dù sao tôi cũng là bạn của hai người. Nhanh như vậy đã có kết quả rồi sao? Tiêu đặc sứ, Trang Nhã biến mất rồi. Sao lại thế? Ai làm vậy? Chúng tôi vẫn đang điều tra. Còn điều tra gì nữa? Chắc chắn là Trang gia giở trò quỷ. Tôi đi điều tra. Trên đường không ai phát hiện ra chứ? Không ai. Con đi theo bản vẽ lộ tuyến mà trốn thoát, một đường thông thoáng. Tiêu Minh lại có thể tra ra được mối liên hệ giữa chúng ta và Đông Doanh. Cho dù không có bảo vật của Tiêu gia, thằng nhãi này nhất định phải bị trừ khử. Ba, bây giờ phải làm sao? Tiêu Minh phần lớn là dựa vào thế lực của Tiêu Sương. Ba nghĩ cách tách Tiêu Sương ra. Sau đó con thừa lúc hắn một mình thử dò xét thực lực của hắn. Nhưng nếu bọn họ phát hiện ta mất tích, chắc chắn sẽ truy nã. Lúc này con đi tìm Tiêu Minh chẳng phải là tự chui đầu vào giỏ sao? Không sao, ba sẽ cấp cho con những võ giả mạnh nhất của Long Quốc. Hơn nữa, Tiêu Sương từ Kinh Đô trở về Lạc Thành nhanh nhất cũng phải nửa ngày. Đến lúc đó Tiêu Sương vừa đến Kinh Đô, con liền hành động. Vâng. Chiến thần, chúng tôi đã điều tra ra tuyến đường bỏ trốn của Trang Nhã. Bọn họ mua chuộc nhân viên canh gác, sau đó đi qua đường hầm phòng không bỏ hoang mà trốn thoát. Nhân viên canh gác đã bị xử trí theo quân pháp. Ngay cả cơ cấu dưới trướng đặc sứ cũng có thể bị Trang gia xâm nhập. Trang gia đã là một khối u lớn của Long Quốc. Nếu còn tiếp tục để mặc bọn chúng phát triển, Long Quốc sẽ bị tan rã từ bên trong. Thuộc hạ hiểu rõ. Trang gia hôm nay mời tôi đến Kinh Đô tham gia thọ yến của trưởng lão trong tộc bọn họ. Nếu tôi đi thì Lạc Thành bên này, có tôi ở Lạc Thành, không cần lo lắng. Bên Kinh Đô phải nhân cơ hội điều tra nghiêm ngặt. Vâng. Tiêu Minh, hôm nay thời tiết thật đẹp, lát nữa chúng ta đi chèo thuyền đi. Được. Em có muốn ăn gì không? Anh đi mua cho em một ít, để em khỏi buồn khi chèo thuyền. Vậy thì ăn như lần đầu tiên chúng ta chèo thuyền ấy. Anh không phải là quên rồi chứ? Sao có thể quên được? Anh ở biên cương 3 năm, đêm nào cũng nghĩ về những kỷ niệm nhỏ bên em. Ở đây đợi anh. Xem này, có phải giống như lần đầu tiên chúng ta hẹn hò không? Giống y hệt. 3 năm nay anh vất vả rồi. Ba nói có thể hành động rồi. Tiêu Sương, lần này dù ngươi có bay tới cũng không kịp đâu. Đây không phải là Tiêu Minh sao? Lát nữa ta sẽ đưa các ngươi xuống Hoàng Tuyền, từ từ mà thân mật. Trang Nhã,
Không ngờ cô trốn ra được rồi, mà lại còn dám công khai lộ diện. Thật là không biết lượng sức. Tôi sẽ thay mặt Tiêu đặc sứ bắt cô, hù dọa cho có sao. Bây giờ Tiêu Xương đã đến kinh đô, dù cậu có lợi hại đến đâu cũng không thể trực tiếp dùng thế lực của Tiêu Xương. Thanh Long Bạch Hổ, động thủ. Mang theo 2 tên phế vật mà cũng đòi tiêu diệt tôi. Thanh Long Bạch Hổ chính là nhất cấp tông sư của võ đạo của Long Quốc, gặp phải bọn chúng thì không trầu trời cũng tàn phế. Đợi tôi xử cậu xong, bảo vật của Tiêu gia sẽ thuộc về Trang gia. Tiểu tử đừng quá cuồng, cho cậu mở mang một chút bản lĩnh thật sự của chúng tôi. Âm Dương Hợp Trưởng. Âm Dương Hợp Trưởng quả thật lợi hại, đáng tiếc là nó đánh không chúng tôi, cũng chỉ là vô dụng thôi. Rốt cuộc cậu muốn làm gì? Rốt cuộc cậu là thân phận gì? Sao ngay cả tôi chỉ là một công dân yêu nước bình thường của Long Quốc mà thôi. Ngược lại, tôi còn có rất nhiều vấn đề muốn hỏi cô. Cậu muốn moi thông tin từ miệng tôi? Không thể đâu. Vân Lam, xem ra hôm nay không thích hợp để chúng ta thả lỏng tâm trạng, phải đi kinh đô trước, giao Trang Nhã cho Tiêu Xương. Tội của Trang gia không thể tha thứ, anh không thể khoanh tay đứng nhìn. Thiên hạ hưng vong, thất phu hữu trách. Em đi cùng anh. Kinh đô. Tiêu đặc sứ, cô có thể đến Trang gia, thật là khiến Trang gia nở mày nở mặt. Đừng có nói mấy lời vô nghĩa này, mau chóng giao người ra đây. Các người chứa chấp kẻ phản quốc, đều là tử tội. Không biết Tiêu đặc sứ có ý gì? Trang Nhã đào thoát, chẳng lẽ không phải do đặc sứ trông coi không cẩn thận sao? Trang gia sao có gan mà ra tay dưới mí mắt của đặc sứ chứ? Huống chi Trang gia vì chuyện này đã sớm trục xuất Trang Nhã khỏi gia môn rồi. Dẻo miệng, chúng ta không cần thiết gì phải nói chuyện tiếp. Đặc sứ, Tiêu đặc sứ. Gia chủ, xem ra Tiêu đặc sứ vẫn chưa tìm thấy bằng chứng khác. Trang gia tạm thời bình an, không biết Trang tiểu thư bên kia thế nào. Hiện tại Tiêu gia không có sự che chở của Tiêu đặc sứ. Trời cao hoàng đế xa, bảo vật Tiêu gia sớm muộn gì cũng là của Trang gia. Còn phải nói sao? Bảo vật Tiêu gia chính là món quà mừng thọ tốt nhất mà ngài tặng cho trưởng lão. Cái mà ta mang đến đây mới là món quà tốt nhất của Trang gia các người. Tiêu Minh, Tiểu Nhã, chuyện gì xảy ra? Không phải các người đang ở Lạc Thành sao? Ba, cứu con. Hắn ta thuê trực thăng bay tới đây. Thuê? Cái trực thăng đó là của tôi. Cần thuê sao? Thành thật chút đi, Tiêu Xương hình như không ở đây. Không sao, cô ta còn nhiệm vụ khác. Tiêu đặc sứ sớm đã đi rồi. Các người có bắt được Trang Nhã cũng vô dụng thôi. Dám ở địa bàn của Trang gia ức hiếp người của Trang gia. Tôi thấy người sống chán rồi. Xem ra Trang gia là muốn chứa chấp kẻ phản quốc. Thì sao nào? Tiêu Minh, cậu cùng lắm chỉ là mưa làm gió ở Lạc Thành thôi. Đây là kinh đô, nhưng Trang gia mới là người có tiếng nói khắp thiên hạ. Không nơi nào không phải là đất của vua. Mọi người trong cõi không ai không là thần dân của vua. Trang gia lại dám ở Long Quốc kinh đô, vô cùng phóng túng. Xem ra hôm nay tôi phải dạy dỗ các người cho tốt. Dạy dỗ chúng tôi? Chỉ dựa vào cậu sao? Cậu chẳng qua chỉ là biết đánh vài người, còn muốn đối đầu với cả Trang gia sao? Người đâu? Bắt lấy Tiêu Minh. Lực lượng phòng vệ của Trang gia chúng tôi đủ sức tạo thành một đội quân. Cho dù là Tiêu đặc sứ ở đây, các người cũng không thoát khỏi lòng bàn tay tôi. Thật sao? Đã như vậy Trang gia dốc hết toàn bộ lực lượng phòng ngự, vậy tôi cũng không giả vờ nữa. Tất cả thiên su tướng sĩ nghe lệnh tôi, bảo vệ Trang gia. Tiêu Minh, cậu diễn kịch còn giỏi hơn tôi đấy. Sắp tới số rồi, còn thật sự coi mình là thiên su chiến thần sao? Tham kiến chiến thần, đứng lên đi. Tiêu đặc sứ, cô, không phải cô đi rồi sao? Chiến thần có lệnh, toàn thể tướng sĩ phải phục tùng. Các người muốn động thủ với chiến thần sao? Không có, lui xuống hết đi. Tiêu đặc sứ, tôi chỉ là muốn mấy người bạn này làm quen với ngài Tiêu thôi mà, không ngờ lại kinh động đến cô. Ba, cái chiến thần của hắn là giả đó. Trước đó con đã hỏi đông danh rồi, trong Long Quốc chiến thần hoàn toàn không có ai tên là thiên su chiến thần cả.
Một tên phản quốc như cô mà dám bất kính với chiến thần. Đưa cô ta đi cho tôi. Hôm nay chúng tôi sẽ xử cô theo quân pháp. Ba, cứu con. Bọn chúng muốn lấy mạng con. Tiêu đặc sứ, xin cô, xin hãy nghĩ đến việc Trang gia bao năm qua đã đóng góp tiền của cho Long Quốc. Tha cho Trang Nhã đi. Con bé vẫn chỉ là một đứa trẻ thôi mà. Đứa trẻ cái rắm. Phản quốc là đại kỵ. Dù là thiên tử phạm pháp cũng phải chịu tội như dân thường. Xem ra Tiêu đặc sứ cố ý gây khó dễ cho tôi. Người đâu? Ông dám uy hiếp Tiêu đặc sứ? Có gì mà không dám. Tôi đã nói rồi, toàn bộ lực lượng phòng vệ của Trang gia chúng tôi không hề thua kém bất kỳ quân đội nào của Long Quốc. Nếu Tiêu đặc sứ không nể mặt tôi, vậy tôi cũng không cần phải nể mặt cô ta. Thiển Cận, hôm nay sẽ cho tôi biết thế nào là uy lực của đội quân Thiên Du. Cậu làm bộ làm tịch cái gì? Đến cả Tiêu đặc sứ tôi còn chẳng để vào mắt, còn đến lượt cậu sao? Lên! Đội quân Thiên Du là lực lượng vũ trang cơ mật tối cao của Long Quốc. Bọn ông và lũ rác rưởi đông doanh kia đâu có tư cách biết đến những điều này. Dù là đội quân nhỏ yếu nhất do tôi chỉ huy, cũng có thể bao vây tiêu diệt Trang gia sạch sẽ. Trang lão gia, chúng ta không chống đỡ được nữa rồi. Chuyện gì xảy ra vậy? Các ngươi rốt cuộc là ai? Tiêu đặc sứ vừa mới nói rồi còn gì? Tai của ông điếc hả? Tham kiến Thiên Su chiến thần. Lúc trước là thuộc hạ mạo phạm, bây giờ đã biết sai rồi. Biết sai rồi. Xin chiến thần người giơ cao đánh khẽ, tha cho Trang gia đi. Tha cho các người. Không thể nào. Trước đây Trang gia đã tiêu diệt Tiêu gia chúng tôi như thế nào, tôi sẽ cho Trang gia các ngươi nếm thử cùng một mùi vị. Chiến thần, trước đây chúng tôi cũng là bị Tần gia che mắt mới tham gia vào việc tiêu diệt Tiêu gia, nhưng người động thủ là hai nhà Tần vương, không liên quan đến chúng tôi, còn dám cãi chảy cãi cối. Trang gia rõ ràng là chủ mưu đứng sau. Nếu không bảo vật của Tiêu gia, trước đây sao lại rơi vào tay Trang gia được? Là Tần gia bọn họ dâng lên, chúng tôi cũng không biết là làm sao. Bọn họ đều đem những thứ chân quý nhất, bảo vật của Tiêu gia dâng lên. Ông nói các người còn không phải là chủ mưu. Chiến thần, là chúng tôi sai rồi. Chúng tôi không nên mơ ước bảo vật của Tiêu gia, khiến ngài nổi giận. Các người đối đầu với Tiêu gia lâu như vậy chính là vì bảo vật của Tiêu gia. Lẽ nào ông không biết công hiệu của bảo vật Tiêu gia sao? Tương truyền bảo vật của Tiêu gia có thể khiến gia tộc kéo dài trăm năm không suy. Phàm là những gia tộc có máu mặt ở Long Quốc, ai mà không động lòng. Loại lời đồn này mà các người cũng tin sao? Nếu vận mạnh gia tộc thật sự có thể dựa vào một món bảo vật để che chở, vậy Tiêu gia sao lại phải chịu tai họa bất ngờ? Chiến thần, xin ngài nể tình nhà họ Trang đã vì Long Quốc cung cấp nhiều nhân tài trong các ngành các nghề như vậy. Xin hãy tha cho nhà họ Trang lần này đi. Nhân tài? Tôi thấy người là cung cấp gián điệp trong các ngành các nghề thì có. Nếu không có nhà họ Trang có mạng lưới tình báo rộng lớn như vậy thì đông doanh gần đây làm sao có thể lại mưu đồ gây rối ở Biển Đông? Không có mà. Chiến thần, nhà họ Trang ngoài Trang Nhã ra, những người khác đều an phận thủ thương. Chúng tôi đều không biết Trang Nhã đang làm gì. Ta vừa rồi che chở nó chẳng qua là vì thương con mà thôi. Những lời này ông cứ chờ ngồi trong mục mà nói đi. Hôm nay nhất định phải điều tra toàn bộ nhà họ Trang. Không lâu trước vừa có người của tình báo đông doanh đến đây, tuyệt đối không thể để bọn họ tra được. Chiến thần, tôi thề những người khác của nhà họ Trang chưa bao giờ làm chuyện gì phản bội Long Quốc. Ngài muốn hành hạ Trang Nhã, tôi cũng sẽ không ngăn cản nữa. Ba, con không phải là đứa con gái mà ba yêu thương nhất sao? Tại sao ba lại đối xử với con như vậy? Cầm miệng, con chẳng lẽ muốn lôi cả nhà họ Trang chôn cùng với con sao? Con đây là tự mình chuốc lấy. Tiêu Minh, ngài đừng tin ông ta. Tôi mới là vô tội. Trước đây luôn là bọn họ liên lạc với đông doanh, cuối cùng sự việc vỡ lở mới đẩy tôi ra chịu tội thay. Mày đúng là đứa con bất hiếu, tự mình làm ra cái chuyện đại nghịch bất đạo này, còn muốn vu khống cho những người khác của nhà họ Trang. Không cần chiến thần động tay, nhà họ Trang chúng ta sẽ xử tử ngươi. Cô ta là phạm nhân bị đội quân Thiên Su giam giữ, không có sự cho phép của quân Thiên Su, bất kỳ ai cũng không được động thủ. Người đâu? Áp giải cô ta xuống cho ta. Chiến thần nói phải. Vừa rồi là do tôi kích động quá, nhưng những người khác của nhà họ Trang thật sự không phản bội Long Quốc mà. Những người khác có phản quốc hay không, lời ông nói không tính. Chiến thần, bẩm báo đã khám xét xong, chúng tôi đã tìm thấy đoạn ghi hình này, ghi lại hoạt động qua lại của đông doanh và nhà họ Trang. Mấy cái hộp trong đoạn ghi hình này là cái gì? Là vũ khí hạng nhẹ mới nhất do đông doanh nghiên cứu chế tạo. Mang lên. Những vũ khí này nhìn bề ngoài không có gì lạ,
nhưng sức sát thương lại vô cùng lớn, chỉ có thể dùng trong các hoạt động quân sự. Nhà họ Trang còn chuẩn bị nhiều nhân lực như vậy, là muốn mưu phản sao? Đã bị phát hiện rồi. Vậy thì tôi cũng không giấu giếm nữa. Tiêu Minh, cậu tưởng cậu là ai? Chỉ là một chiến thần mà thôi. Chẳng phải vẫn là phàm nhân sao? Có thể chống lại được vũ khí mới nhất do Đông Doanh nghiên cứu chế tạo sao? Tại sao ông lại làm như vậy? Trang gia ở Long Quốc đã sớm là đệ nhất thế gia, ông còn có gì không thỏa mãn? Thỏa mãn? Thế gian ai mà thỏa mãn chứ? Chỉ là một đệ nhất thế gia mà thôi, sao sánh được với vị trí quốc chủ Long Quốc, hấp dẫn hơn nhiều. Ông, Trang gia lại dám mưu phản, tội không thể tha. Người đâu? Bắt hết tất cả người của Trang gia, mau chóng bắt về quy án, tôi xem ai dám. Tôi đã chôn 1000 tấn thuốc nổ dưới Trang gia. Hôm nay các người không tha cho Trang gia, vậy thì chúng ta cùng nhau mất mạng, không ai có thể sống sót rời khỏi đây. Chiến thần, phải làm sao đây? Đi điều tra. Rõ. Cậu còn dám phái Tiêu Sương đi điều tra? Người đi đời đầu tiên sẽ là cô ta đấy. Ồn ào. Vì nước hy sinh là chân lý của mỗi một tướng sĩ Thiên Su. Tiêu Minh, bây giờ cậu nghĩ kỹ chưa? Nếu như bây giờ cậu tha cho Trang gia, chúng ta sẽ giữ bí mật cho nhau. Chúng ta ngồi lên vị trí quốc chủ Long Quốc và Đông Doanh, nhất định sẽ không bạc đãi cậu. Nếu như cậu kiên trì, đội quân Thiên Du thề bảo vệ Long Quốc, cho dù cùng ông đồng quy vu tận, tôi cũng sẽ không để loại ti tiện như ông, tiểu nhân được đắc chí. Cho dù các người nguyện ý mất mạng, xem thử tiểu tình nhân của cậu có nguyện ý không kìa. Mặt cũng trắng bạch rồi. Vân Lam, em không sao chứ? Anh cho người đưa em ra ngoài trước. Em không phải người của quân Thiên Du, không nên cùng chúng ta đi vào đường cùng. Tiêu Minh, em không sợ. Cho dù ở đâu, em cũng muốn ở cùng anh. Nhưng mà anh mất mạng rồi, em cũng sẽ không sống một mình. Cứ để em ở lại đây đi. Đồ đàn bà thối, cũng có chút khí phách đấy. Vậy thì các người cứ chờ mất mạng đi. Người đâu? Tôi sẽ không để ông dễ dàng làm được. Tưởng rằng như vậy là xong rồi sao? Cho dù bây giờ tôi không bấm, 5 phút sau nó cũng sẽ tự động nổ tung. 5 phút đủ để quân Thiên Su toàn bộ rút lui rồi. Chiến thần, chúng ta toàn bộ đã gỡ bỏ thuốc nổ rồi. Cái gì? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Cậu lại không ngờ tới đúng không? Quân Thiên Su chúng tôi nhân tài đông đúc, gỡ mấy quả bom của ông có là gì? Cậu, người đâu? Áp giải đi. Xem ra Trang gia khí số đã tận rồi. Vân Lam, đợi bọn họ xử quyết xong, chúng ta có thể an tâm chuẩn bị hôn lễ rồi. Chiến thần, Trang gia tổng cộng 500 người đều đã thẩm vấn xong, phàm là những kẻ liên quan đến mưu phản quốc đều đã xử quyết toàn bộ. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Ngày kia là đám cưới của tôi và Vân Lam. Tiêu Sương, cô nhất định phải đến đấy. Vâng, đây là việc riêng. Tiêu Sương, cô không cần phải khách sáo như vậy đâu. Đến đây, mau ngồi xuống đi, đừng câu nệ như vậy. Vâng, chiến thần phu nhân. Cứ gọi tôi là Vân Lam là được. Nhưng mà Tiêu Minh thật sự là chiến thần, chuyện này vẫn chưa thích ứng được. Thật là, vậy mà lại giấu em lâu như vậy. Là lỗi của anh, không nên giấu vợ lâu như vậy, khiến em phải lo lắng. Bao nhiêu năm như vậy. Anh sẽ không còn có những điều giấu giếm khác với em nữa. Chúng ta nhất định sẽ hạnh phúc. Em tin anh. Tây Bắc Chiến Lang Vương tặng một cặp lam điền ngọc như ý, 1000 lượng vàng. Giang Nam Huyền Minh Giáo tặng một dương Đông Hải Dạ Minh Châu, một tượng gỗ điêu khắc Kỳ Lân Tống Tử. Sau đây xin mời cô dâu chú rể của chúng ta lên sân khấu. Chiến thần và phu nhân thật là trai tài gái sắc, trời đất tác hợp. Toàn bộ thế lực gia tộc hàng đầu của Long Quốc đều đến chúc mừng Thiên Su chiến thần. Quả không hổ danh là Thiên Su chiến thần. Mời cô dâu chú rể uống rượu giao bôi, hạnh phúc đến lâu dài. Tiêu đặc sứ đến tham kiến Thiên Su chiến thần, chúc chiến thần và phu nhân mãi mãi đồng tâm, tình thâm ý hợp. Chiến thần thần uy, mãi bảo vệ Long Quốc. Chiến thần thần uy, mãi bảo vệ Long Quốc. Mọi người đứng lên đi.